56 trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Iran, tiền vệ Đức Huy đã có một pha va chạm mạnh với cầu thủ số 17 của đội bạn. Sau đó, đầu anh đập mạnh xuống đất và lập tức được các bác sĩ đưa rời sân để chăm sóc. Tiền vệ sinh năm 1995 chia sẻ, anh bị mất trí nhớ tạm thời, không còn nhớ mình được ra sân thi đấu trận gặp Iran. Tất cả thông tin từ sáng cùng ngày cho tới thời điểm bị chấn thương, Đức Huy đều không còn nhớ gì cả. Trên thế giới, không hiếm gặp những trường hợp cũng bị mất trí nhớ sau khi va chạm mạnh như vậy. Tuy nhiên, hầu hết đều không để lại hệ quả gì nghiêm trọng. 1. Jim Rodriguez, Bayern Munich. Ở trận đấu giữa Bayern Munich và Mönchengladbach tháng 11 năm 2017, ngôi sao Jim Rodriguez đã bị mất trí nhớ tạm thời sau pha va chạm rất mạnh với Tony Janke bên phía đội chủ nhà. Kết quả, anh phải rời sân để nhường chỗ cho hậu vệ trẻ Marco Reye. Ngay lập tức, cả Jim Rodriguez và Tony Janke được đưa đến bệnh viện để kiểm tra. Rất may cả hai người không gặp vấn đề gì quá nghiêm trọng và trở lại tập luyện ít ngày sau đó. 2. Fernando Torres, Atletico Madrid. Ở trận đấu giữa Atletico Madrid và Deportivo, vòng 25 La Liga 2017, Torres và Alex Bergantino đã có một pha va chạm mạnh khi nhảy lên tranh chấp. Kết quả, tiền đạo người Tây Ban Nha bị đập mạnh đầu xuống mặt cỏ và nằm bất động. Anh bất tỉnh và các đồng đội phải dùng tay kê vào miệng Torres để tránh việc anh tự cắn vào lưỡi. Rất may cho Atletico bởi Torres đã tỉnh lại sau vài giờ được chăm sóc tại bệnh viện. Tuy nhiên anh cho biết không nhớ gì về pha va chạm đó. Các bác sĩ chẩn đoán Torres bị mất trí nhớ tạm thời nhưng tình hình không quá nghiêm trọng. 3. Fillon, Manchester United. Trong một trận đấu giữa Manchester United và Stoke City, trung vệ Fillon đã bị bất tỉnh sau cú va chạm cực mạnh với John Walter. Anh được đến bệnh viện ngay sau đó. Ông David Moyes, huấn luyện viên trưởng của Man U khi ấy cho biết, mọi thứ đã ổn. Cậu ấy nằm sân sau pha va chạm rất mạnh và mất ý thức, không nhớ gì cả. Rất may bộ phận y tế đã xử lý rất chính xác. 4. Ritocker Denver, đội tuyển Đức. Trong trận chung kết World Cup 2014 giữa Đức và Argentina, Ritocker Denver đã phải rời sân ở phút thứ 32 sau pha va chạm rất mạnh vào vai Ezequiel Garay của đội tuyển Argentina ít phút trước đó. Theo các bác sĩ của đội tuyển Đức, Denver có dấu hiệu mất trí nhớ tạm thời. Trả lời phỏng vấn trên Guardian, Ritocker Denver cho biết, thực sự, tôi không nhớ quá nhiều về cuộc chiến vừa qua, đặc biệt trong hiệp 1. Tôi chỉ mơ hồ nghĩ rằng mình rời khỏi sân sau cú va chạm rất mạnh. Tôi chẳng nhớ mình đã vào phòng thay đồ như thế nào. Chẳng biết điều gì khác. Thực sự, trong đầu tôi, trận đấu bắt đầu từ hiệp 2. 5. Peter Cech, Chelsea. Đây được coi là một trong những chấn thương kinh hoàng nhất lịch sử bóng đá Anh. Ngày 14 tháng 10 năm 2006, trận đấu giữa Reading và Chelsea bắt đầu chưa được 1 phút nhưng đã buộc phải gián đoạn. Một pha va chạm cực kỳ nguy hiểm với tia phân hung khiến Peter Cech nằm gục trên sân, trong tay vẫn ôm gọn trái bóng. Sau khi đứng dậy khoảng 20 giây, thủ thành này mới gục xuống và khi ấy những người có mặt trên sân mới nhận ra mức độ nghiêm trọng. Peter Cech rời sân bằng cáng trong tình trạng mất hoàn toàn ý thức. Khi tới bệnh viện phẫu thuật, các bác sĩ đã gắp 2 mảnh xương trong đầu của Peter Cech. Khi tỉnh lại, anh cũng phải mất một khoảng thời gian để nhớ lại toàn bộ sự việc diễn ra trên sân ngày hôm đó. Cech mất đến 3 tháng để dưỡng thương và chỉ có thể quay lại thi đấu vào tháng 1 năm 2007. Kể từ đó, hành trang đi kèm với Cech trong mỗi trận đấu ngoài găng tay còn có chiếc mũ bảo hộ màu đen.